Từ lực và Đinh Quang Thái Trinh Trọng kính chào quý khán giả. Hôm nay là thứ Sáu ngày mùng 5 tháng 7 năm 2024. Kính mời quý vị nghe một thơ chuyện cuối tuần với chủ đề Những bài thơ của Duyên Anh trong tập thơ Em, Tôi, Sài Gòn và Paris. Có bao giờ em hỏi quê hương mình ở đâu? Có bao giờ em đợi tháng mấy trời mưa ngâu? Có bao giờ em nói lời tình tự ca dao có bao giờ em gọi hồn ta về với nhau mùi hương nào gợi nhớ vườn trăng thoảng hương cau con diều nâu đòi gió gợi nhạc sáo lên cao nhịp vóng trưa mùa hạ ngày xưa ru ngày sau thi ca trong sữa lúa tiểu thuyết trên lụa đào em bao giờ em khóc ngơ ngác vì chiêm bao chưa kịp mê tam cúc xuân hồng đã trôi mau chưa kịp hôn môi tết tháng riêng sơn phấn sầu bấy giờ em mới biết em đã chết từ lâu quý độc giả từ lực bookstore vừa nghe bài thơ bấy giờ em ơi của duyên anh duyên anh viết bài này tại paris năm 1984 duyên anh tên thật là vũ mộng long sinh ngày 16 tháng 8 năm 1935 tại làng Tường An, tỉnh Thái Bình. Học tiểu học và trung học ở Thái Bình và Hà Nội, di cư vào Nam một mình năm 1954. Mưu sinh vất vả bằng rất nhiều nghề như là quảng cáo cho gánh xiệc, dạy đàn, dạy học vân vân. Trước khi bắt đầu viết văn năm 1960, Duyên Anh chủ trương tuần báo Tuổi Ngọc và là cây viết trụ cột của tuần báo Con Ông, người và các nhật báo xây dựng, sống, hòa bình, vân vân. Duyên Anh còn có các bút hiệu khác là Thương Sinh, Hương Anh, Bếp Nhỏ, Mõ Báo, Vạn Tóc Mai, Thập Nguyên, vân vân. Và khi viết báo và làm báo thì thường thường ký tên là Thương Sinh. Duyên Anh đã in 50 tác phẩm ở Việt Nam trước 1975. Sau tháng 4 1975, Duyên Anh bị Cộng sản liệt vào danh sách một trong 10 nhà văn nguy hiểm nhất của Việt Nam và cấm Duyên Anh viết, bắt giam ông không xét xử trong suốt 6 năm và ông đã trải qua các nhà tù và trại tập trung. Duyên Anh được thả khỏi nhà tù vào tháng 9 năm 1981. Sau đó, ông vượt biên năm 1983 bằng thuyền và định cư tại Pháp từ năm 1983. Từ khi ra hải ngoại, Duyên Anh viết thêm hơn 20 tác phẩm gồm thơ, nhạc và tiểu thuyết. Duyên Anh qua đời tại Paris ngày 6 tháng 2 năm 1997 vì bệnh ung thư gan thọ 63 tuổi. Sau đây xin kính mời quý độc giả của từ lực Bookstore nghe bài thơ Trường Thiên tựa đề là Sài Gòn Trường Ca của Duyên Anh. Em thừa ấy còn hoa phong nghị trên bản đồ địa lý giáo khoa thư rất thật thà và cũng rất ngu ngơ anh mực tím vẽ giấc mơ viễn xứ. Giấy học trò viết tên em đầy vở, viết đầy hồn tuổi nhỏ của anh xưa. Chuyến tàu vô nam còi thét trong mơ, nên ga bến chỉ đợi chờ tưởng tượng. Thế đã đủ làm anh sung sướng, đủ làm anh chiêm ngưỡng em rồi. Hỡi Sài Gòn xa lạ của anh ơi. Anh thầm gọi khi đất trời hiu quạnh, nút miếng nắng vàng lòng thôi mưa lạnh và thèm bay như đôi cánh hạt hồng đêm sách đèn chữ nghĩa chạy lung tung ngày trường lớp cũng ổ công thầy dạy cái bảng đen mịt mù sao anh thấy xa nơi anh lộng lẫy một sài gòn một sài gòn tươi mát ngọt ngon đang vẫy gọi lời mật ong say đắm bước chân đời hiền ngoan nhưng chậm lắm anh theo nhanh mà vẫn cứ dại khờ. Sài Gòn ơi, biết đến bao giờ. Anh khôn lớn để ước mơ đầy tuổi. Năm anh 19, đường hoa xưa lầy lội. Quê nhà anh cằn cỗi thê lương. Như chim hạc hồng, anh vội trốn mùa đông. Đôi cánh mỏng, chịu cong tâm sự. Tổ quốc mình đã ho lao quá khứ. Còn ung thư một hiện tại qua phân anh đến cùng em, anh đến thật gần. Với lòng anh, bản đồ ngày xưa vẽ dở. Em nắng vàng xoài, mưa xanh vũ sữa. Nỗi sầu riêng hồn anh lịm cơn mơ. Sông miền Nam chẳng ai thích ngăn đê. Nên tình cảm mênh mông biển nước. Sài Gòn, em là mộng ước. Em áo bà ba đơn sơ. Và em giọng nói thiệt mùi. Em chân tình và em tha thiết quá em ơi. Sao xin ủ ơ bồi hồi vọng cổ. Em cho anh hơi thở, cho anh niềm tin xây dựng tương lai. Em cho anh cả đất lẫn trời, cả nắng thi ca, cả mưa tiểu thiết. Em cho anh đếm làm sao hết, đời yên vui nhờ liếp ấm em che. Đời yên vui nhờ một chốn lui về, anh thấy rõ ngọn đèn soi cuộc sống phóng tầm mắt anh nhìn xa trông rộng. Thế giới ơi, tôi kêu hãnh có Sài Gòn. Nếu phải lìa em, anh sẽ mỏi mòn. Anh sẽ dối răng đọc tên em từng hàng cây con phố. Theo bước chân người, anh rầy đây mai đó. Mỗi chia ly, mỗi gần gũi em hơn. Mỗi chia ly, mỗi thơm ngát nỗi buồn. Anh mới hiểu, Sài Gòn, trái tim anh, tim đất nước anh mới hiểu tại sao mình yêu Tổ quốc và tại sao mình yêu dấu Sài Gòn. Em cho anh nhiều, em nhớ nổi không? Tiếng hát thê lương, điệu ru kỷ niệm. Em cho anh no tròn sự nghiệp, để anh đi làm đẹp cuộc đời. Sài Gòn, tên em trên những vệt son môi, trong ánh mắt và trong hơi thở, trong hạnh phúc và trong đau khổ, ở tuổi non và ở tuổi già. Ở à, Xuân Hồng sắp sang và thu biết đã qua. Ở à, hôm nay anh sống và ngày mai anh chết. Ở à, ngàn dặm kẻ chân mây mù mịt. Ở à, tất gang người cuối phố đầu phường. Ở à, sớm công viên ngọn cỏ ngậm xương. Ở à, chiều bùng binh đèn màu phô sắc. Ở à, bình minh nụ cười ở à, hoàng hôn nước mắt. Ở à, chốn ngoài ta ở cõi vô thường ở nghẹn ngào vết chém thê lương của lịch sử trăm năm phản bội, của lịch sử làm nên bởi những tên gian dối, những tên bù nhìn yêu nước độc quyền, những tên tay sai cháo trở đảo điên, em ngự đền đài, em là đà huyệt mộ, ở mọi nơi vì em là thành phố, là chứng nhân, là cả nạn nhân. Anh yêu em muốn cắn nát vai trần, muốn nghỉ chặt môi hôn bây giờ và mãi mãi. Sài Gòn khăn xô, mùa xuân tím tái, lưỡi lê đằng ngoài, thù hận đằng trong, chim hạc hồng tiếp tục trốn mùa đông. Chả thấy hoàng diệu nào tuấn tiết, anh chỉ thấy bọn tướng hèn khốn kiếp, lột xé chiến bào, phi tang tích huân chương, đứa tham sinh rời lủi quê hương, đứa úy tử gục đầu chịu chói. Sài Gòn ơi, anh biết em đau nhói, anh biết em nhục nổi tháng tư nỗi nhục ghim sâu em vẫn thủ đô vẫn rực rỡ tự hào những người không bỏ em cao thượng ta ở lại địa ngục trần gian và ta tìm lên thiên đàng hạnh phúc bởi vì ta được khóc với sài gòn nước mắt ta nhỏ xuống vết thương non vết thương xót xa làm ta không lớn sài gòn Em đã cho anh 20 năm sung sướng, anh phải van lớn để hứng chịu cơ cầu ngày mai, trong ngục tù hay phát vãng rừng sâu, anh không thẹn khi nói anh yêu em tha thiết. Hãy mơn nhẹ nỗi đau, đừng rên xiết. Hãy thinh không niềm bí ẩn trùng khơi. Sài Gòn ơi, mãi là em nhé. Sài Gòn ơi, dù biển dâu có khoác áo trồn tinh lên tên em diễm tuyệt, mãi là nắng thi ca, là mưa tiểu thuyết. Dù đường xưa đầy dấu vết kên kên, mãi là em, mãi là em ngơ ngác dịu hiền, để em vững hành trang xa em biệt xứ, để anh vỗ về tương lai bằng điệu ru quá khứ, để anh yên vui còn một chốn lui về. Tháng 6, mây chì mưa tiến anh đi, mưa sướt mướt hay Sài Gòn sướt mướt. Anh đi theo nổi trôi vận nước, anh đi theo dâu biển quê nhà. Anh hết là anh, anh đã là ta, cái tiểu ngã nhập vào đại ngã, nỗi thống khổ chẳng riêng ai chịu nữa. Nó đè lên vai cả dân tộc, cả thế giới chúng mình. Nó trong giọt nước mắt già và trên ngọn tóc xanh. Nó ở cuộc đời thanh thang và ở ngục tù tăm tối. Nó ở ban mai kinh nguyện cầu, nửa đêm kinh sám hối. Ở à, hồi chuông cáo phó, ở tiếng khóc chào đời. Nó gầm gừ, đe dọa dài dài sau mối hòa bình của chiến tranh ý thức hệ. Nó là tham lam, nó là ích kỷ, nó là kiêu căng ngu xuẩn, nó là độc ác dối gian. Nó xui Việt Nam tàn nhẫn với Việt Nam và bắt nhân loại phải rời xa nhân loại. Nó bắt ta xa em Sài Gòn hỡi, nó đầy ta suối độc rừng thiêng. Nó còn giả vờ răng khẩu hiệu nhân quyền, con ó bảo mỏ mình thôi nhọn hoắt và con gấu khoe chân mình cùn nanh vuốt. Nhưng loài người vẫn bị mồ mắt, vẫn bị cấu cào. Ta thì vẫn nằm dài trong những đề lao, nghe nỗi nhớ Sài Gòn thơm ngắt. Mùa thu nghe con cuốc cuốc, có gần ta những buổi chiều nhung. Em đến luôn luôn, em đến rất thường. Với cỏ úa công viên, với cây khô bức tước vỏ, với phấn son lược gương vất bỏ, với móng tay dài, ánh mắt diều hâu. Phan Đình Phùng tạm trú nơi đâu? Trần Quý Cáp hộ nào chứa đó? Ôi Cần Vương trăm năm cũ, cũng biển dâu, dâu biển dưới mổ, Giải khăn xô trên vừng trán tháng tư, cho người chết và cho lịch sử. Cho nhiệt tình và cho danh dự, cho quên trời xa, cho nhớ đất gần. Em đến hoài hoài, em đến thật trăm, với bước chân em rã rời cõi tạm, với mũi tên găm tim sưng phổi nám em gọi ta về máu đỏ chim bao em gọi ta về sao xuyến giạt rào em có hiểu vì sao ta ở lại em có hiểu vì sao ta đóng đinh chịu tội sài gòn ơi nay mới thật yêu em xưa đã yêu rất mướt rất mềm đã tha thiết chỉ gọi là tha thiết chưa đến cuồng dại dồ mãnh liệt vẫn ngỡ tình yêu khói nắng mơ hồ vẫn tưởng tình yêu bọt nắng hư vô. Nên mới có bây giờ ta sám hối, ta tình nguyện lưu đầy chuộc lỗi, bởi mãi rong chơi đánh mất Sài Gòn, bởi chót lơ là làm héo đóa môi son, làm suối lệ thành đại dương nước mắt. Hạnh phúc trong tay ta vừa tuột mất, em gọi ta về hưu hắt dặm đường xa. Ta, những chàng trai của Sài Gòn mở hội hôm qua, của hôm nay đề lao tập trung lao cải của Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, của Ninh Bình, Vĩnh Phú, Gia Trung, của Cà Tum, Thanh Nghệ, Phước Long, của Tràng Lớn, Vườn Đảo, Đồng Tháp, của Chí Hòa, Hàm Tân, Sa Ác, của Gia Rai, Xuyên Mộc, vân vân. Hỡi Sài Gòn, người tình trói lọi chân dung, em gắng đợi ta về trong nỗi nhớ. Anh hỏi trời cao, trời cao hấn hở, anh hỏi đất thấp, đất thấp mặn nồng, có tình yêu hạnh phúc nào già không? Trời đất nói hạnh phúc, tình yêu nghìn năm son trẻ, và thành phố em yêu cũng nghìn năm như thế. Sài Gòn ơi, em trẻ mãi không già, anh sẽ về thắp sáng ngọn đèn xưa, vẽ lại chân dung em, bản đồ, giáo khoa thư, địa lý viết tên em Sài Gòn Hoa Phong ngụy Sài Gòn Tình Thơ Anh, Sài Gòn Ấu Thơ Anh, Sài Gòn Mưa Tâm Tư, Sài Gòn Nắng Tâm Tình, Sài Gòn Mênh Mông, Sài Gòn Vời Vợi, Sài Gòn Rất Tươi, Sài Gòn Thật Mới. Thế giới ơi, tôi không mất Sài Gòn. Thưa quý vị, Duyên Anh viết bài này tại Sa à, Ác ngày 30 tháng 4 năm 1979. Quý độc giả từ lực bookstore vừa nghe mục thơ chuyện cuối tuần với chủ đề những bài thơ của Duyên Anh trong tập thơ Em, Tôi, Sài Gòn và Paris. Cho phép cá nhân tôi được nhắc lại chút kỷ niệm với anh Duyên Anh và tập thơ Em, Tôi, Sài Gòn và Paris. Năm 1987, anh Duyên Anh từ Paris qua thăm quận Cam, California. Có những buổi chiều, anh Duyên Anh đến chơi tại nhà in ABC Printing trên đường Harbor, thành phố Costa Mesa ở miền Nam California. Anh đến thăm anh Hoàng Minh Hùng, một người bạn tù với Duyên Anh thời ở Chí Hòa. Thăm anh Phạm Gia Hòa là một sĩ quan đại úy của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Và thăm tôi là một người anh xem như là người em. Nhà in ABC rất nhỏ do vốn đóng góp của mấy anh em chúng tôi. Những ngày gặp nhau đó chính là bối cảnh ra đời của tập thơ Em, Tôi, Sài Gòn và Paris. Nhà in ABC đã in và phát hành tập thơ này. Và những ngày đó tôi còn được nghe những tình khúc do Duyên Anh sáng tác. Sáng sớm ngày 6 tháng 2 năm 1997, lúc tôi ra phi trường Los Angeles để bay đi Washington DC, nhận việc tại Ban Việt ngữ Đài Á Châu Tự do Arab Một anh bạn báo cho tôi biết anh Duyên Anh vừa mất tại Paris vì bệnh ung thư gan. Thưa quý độc giả của từ lực Bookstore, mãi cho tới giờ phút này, tức là lúc chúng tôi đọc những bài thơ của Duyên Anh hầu quý độc giả, mỗi lần nhớ lại buổi sáng hôm đó, ngày 6 tháng 2 1997, tôi vẫn còn như cảm được nỗi buồn chảy ngược vào lòng mình vì thương anh Duyên Anh. Chào tạm biệt quý khán giả và xin hẹn gặp lại trong chương trình tuần tới. Hôm nay, nhà sách Tự lực hân hạnh giới thiệu với quý độc giả tác phẩm Nước mắt lưng tròng của nhà văn Duyên Anh. Nhà văn Duyên Anh tên thật là Vũ Mộng Long, những bút hiệu khác của ông là Thương Sinh, Mó Báo, vân vân. Duyên Anh nổi tiếng với các tác phẩm Hoa Thiên Lý, Con Sáo của Em Tôi, Điều Run Nước Mắt, Thằng Côn, Thằng Vũ, Con Thúy. Ngoài nghề viết văn, Duyên Anh còn làm ký giả, chủ bút, chủ báo, giám đốc nhà xuất bản. Sau biến cố 30 tháng 4 1975, Duyên Anh cùng chung số phận với các văn nghệ sĩ khác đều bị bắt vào tù. Ông được ra tù tháng 11 năm 1981, sau đó vượt biên. Tháng 10 1983, Duyên Anh sang định cư tại Pháp. Một số tác phẩm ông viết ở hải ngoại mang tính phê phán cho độ độc tài Cộng sản Việt Nam. Sách ông được dịch ra tiếng nước ngoài và dựng thành phim như cuốn phim Đồi Phang Ta, Một Người Nga Sài Gòn. và thời gian này, ông còn làm thơ và soạn nhạc. Ngày 6 tháng 2 năm 1997, Duyên Anh mất vì bệnh sơ gan tại Paris, để lại hơn 100 tác phẩm. Nước mắt lưng tròng được Duyên Anh viết năm 1955 sau cuốn Điệu ru nước mắt và là chuyện dài cuối cùng của Duyên Anh viết về một số thanh niên có lối sống phóng phóng đáng và những người trẻ tuổi bị lôi cuốn vào con đường mũi đời. Chuyện dài nước mắt lưng chồng của nhà văn Duyên Anh hiện được bán tại nhà sách tự lực, địa chỉ là 14318 Broker Street, thành phố Garden Road, California 92843. Điện thoại 714 676 8310, 714 676 8310 để quý độc giả gọi vào mua sách. Độc giả xa muốn mua sách, xin vào trang mạng của nhà sách tự lực là www.tự com